Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Vậy là bản đẹp chương 268 Black Clover đã chính thức ra mắt. Trong chương này, quá khứ của Kun đã được tiết lộ và khá bất ngờ khi nó có liên quan phần nào đó với Asta. Tuy nhiên, thêm một lần nữa Tabata bẻ lái khi kế hoạch thông não chi thuật của Asta đang trên bờ vực phá sản. Có khá nhiều thông tin thú vị trong chương này đã tạo ra những thứ khiến fan hâm mộ vô cùng bối rối. Hãy cùng nhau tìm hiểu tiếp nhé anh em. Đầu chương vẫn là một nước đi quen thuộc của Asta trong kế hoạch thông não chi thuật. Đâu phải cứ là ác ma thì sẽ xấu xa. Tương tự của câu nói cứ thế vang vọng như đài tiếng nói Việt Nam. Đội hình trong 69 giây, Kun hồi tưởng về quá khứ. Một khung cảnh đen tối hiện ra, đó chính là Minh Phủ, nơi khởi nguồn của tất cả ác ma trong thế giới Black Clover. Minh Phủ tồn tại dựa trên quy luật vô cùng nghiệt ngã, kẻ mạnh sẽ đàn áp kẻ yếu. Những ác ma từ khi sinh ra đã được mặc định cấp bậc từ thấp đến cao, và đáng chú ý là không có cách nào để thay đổi cấp bậc ấy cho dù có nỗ lực đến mức nào đi chăng nữa. Trong thế giới nhàm chán với bầu trời đen xì ấy, những ác ma chẳng có gì làm ngoài việc ngồi coi anime shonen và tìm những kẻ yếu hơn mình để thực hành kỹ năng. Cứ thế, Minh Phủ là thiên đường cho những kẻ có nhân phẩm cao nhưng lại là bể khổ cho những ác ma nhân phẩm thấp. Và thật trớ trêu, Kun chính là một trong số đó. Chính xác hơn thì hắn ta sinh ra đã ở đáy của xã hội khi không có chút ma pháp nào. Kể từ khi chào đời, chưa có một ngày nào Kun không bị hành lên hạ xuống bè bét máu me. Đó là một hiện thực tàn nhẫn, nhưng dù ở Minh Phủ hay nhân giới, điều này vẫn thường xảy ra. Cá lớn nuốt cá bé, kẻ mạnh ăn hiếp kẻ yếu, quý tộc bóc lột thường dân. Số phận của Kun chỉ là nằm ở một đẳng cấp cao hơn về độ nhọ so với Asta mà thôi. Trong khung hình này, chúng ta có thể thấy ác ma cũng có ác mantis, ác mantat. Chúng có hình dạng và kích thước khác nhau, từ nhỏ như con muỗi đến siêu to khổng lồ. Chứng kiến sự tàn bạo của thế giới Minh Phủ, cũng như dựa vào lời Lucifer từng nói trước đó rằng chỉ có Jagred là ác ma cao cấp ở nhân giới, đồng nghĩa là 4 ác ma này của Nuts, kể cả là Gimodelo, đều là những ác ma cấp thấp. Và chắc chắn là chúng cũng không khá khẩm hơn Kun là mấy. Điều đó cũng dễ hiểu vì sao 5 ác ma này lại không muốn quay trở lại Minh Phủ và lập khế ước với Nuts để tiêu diệt Hắc Tam, nhằm tránh việc nhân giới trở thành Minh Phủ thứ hai. Cứ như vậy, cuộc sống ở Minh Phủ lặp đi lặp lại với chỉ hai sắc thái kẻ cười người đau. Ngày qua ngày, Kun nếm trải những trận đòn tàn bạo, muốn chết để được giải thoát, nhưng ở nơi này, chết cũng là một đặc quyền. Chưa hết, tham vọng của lũ ác ma không dừng lại ở đó, chúng cũng rất thèm khát được chơi đùa với con người. Ở Minh Phủ tồn tại một con đường nối liền với nhân giới, nhưng có vẻ nó được tạo ra để cà khịa lũ ác ma tàn ác kia là chính. Khi bất kỳ ác ma nào có ma pháp đi qua đó sẽ tan thành mây khói. Và một ngày đẹp trời không chăng không sao, một tên ác ma cấp cao đã nảy sinh ý tưởng quăng Kun vào con đường ấy. Tưởng chừng sẽ kết thúc cuộc đời bi hơn cả kịch, thì trong cái rủi có cái đen. Vì không có ma pháp, Kun bay thẳng một mạch đến nhân giới, tránh vỏ dưa gặp vỏ dưa. Với một thanh niên số nhọ như Kun thì nhân giới cũng chẳng khác gì với Minh Phủ. Ngoại hình xấu xí coi cọc của hắn khiến người dân chú ý và truy sát. Hình ảnh này không lạ lẫm chút nào phải không? Đó cũng chính là những ánh mắt các quý tộc hay nhìn Asta trước đây. Rõ ràng đó là một khoảng thời gian đáng quên của cặp đôi 1m52 này. Không có nơi nào để về, cứ thế Kun chạy trốn khỏi tất cả, kiệt sức và cũng chẳng còn động lực để sống. Hắn nhắm mắt, tưởng chừng có chút may mắn khi kết thúc cuộc đời nhọ hơn cây cọ của mình ở đây. Thì thật bất ngờ, cậu muốn thương thì làm người thường cũng không được. Pet của Men chết sớm thế thì ai coi phim đây. Đến khi mở mắt, tiểu ác ma đã nằm ngay ngắn chỉnh tề trên một chiếc giường. Trước mặt cậu là người phụ nữ tràn đầy nhiệt huyết, với nụ cười luôn nở rộ trên môi. Cô ta có tên là Lysita, sở hữu ma pháp cho phép chứa những vật phẩm không có ma lực vào một chiếc lọ nhỏ và còn có thể giải phóng chúng ra. Khá hài hước khi Lysita đã dùng cách đó để mang Kun về nhà an toàn. Cũng là chuyên nhân của Jen nói nhiều. Từ lúc Kun tỉnh lại, Lysita đã nói một hồi không ngớt. Cô cũng show luôn cuốn sách vô tình nhặt được trước đó là Cỏ Năm Lá. Trong câu nói này của Lysita, cô ấy có nhắc đến lời đồn về Cỏ Năm Lá và ác ma. Đó là những câu chuyện thường được lưu truyền ở Clover, nhưng không phải ai cũng biết. Ngay cả ma pháp kỵ sĩ, quý tộc và hoàng tộc cũng không có chút thông tin gì về cuốn sách này. Trước đây khi Asta lần đầu nhận Cỏ Năm Lá, chỉ có ông lão phát sách phép ở Hage đã mập mờ nhận ra điều gì đó khá là thú vị phải không nào? Mẹ của Men nó khác ở chỗ đấy anh em ạ. Dựa vào những thông tin Lysita đưa ra thì rất có thể cô ấy là công dân Clover. Tuy nhiên khá bất ngờ khi bà cô này thi triển ma pháp mà không cần sách phép. Và cuốn sách kia chính là Cỏ Năm Lá của Liz, thứ đã được Nero trông coi ở Hage. Điều đó cũng có nghĩa là Lysita rất có thể từng sống ngoài rìa của Hage nên mới có thể vô tình nhặt được bí kíp. Bất ngờ chưa dừng lại ở đó, bà cô này còn sở hữu năng lực hấp thụ mana cũng như sự sống của tất cả sinh vật khi tiếp xúc gần, một khả năng có chút tương tự với anh chàng này.
Ở Henry chỉ đơn thuần là hút mana và cậu sẽ chết nếu không được cung cấp mana thường xuyên. Nguyên nhân được nhận định là vì ảnh hưởng của một lời nguyền từ khi sinh ra, nên vì thế sẽ không bất ngờ nếu Lysithea cũng liên quan đến một thứ tương tự. Còn mối liên hệ giữa Lysithea với dòng họ của Henry như thế nào vẫn còn là một bí ẩn. Auto hút mana và sự sống là một năng lực tuyệt vời khi chiến đấu, nhưng nó là thứ sức mạnh khiến người sở hữu buộc phải sống cuộc đời cô độc. Lysithea cũng thế, vì không muốn làm tổn thương người vô tội, cô buộc phải dọn ra bên ngoài khu dân cư, ngày ngày lẻ loi đơn bóng. Nếu quan sát kỹ khung hình này, chúng ta sẽ nhận ra Lysithea có thể phát hiện ra một con rắn mà không cần nhìn. Cô ấy thậm chí không hề tỏ ra hoảng sợ, chứng tỏ rằng bà cô này còn sở hữu một thực lực không hề tầm thường. Vì thế tôi nghĩ rất có thể Lysithea cũng từng là một ma pháp kỵ sĩ hoặc có một kỹ năng chiến đấu nhất định. Cứ thế sợi dây liên kết giữa hai con người xa lạ dần được thắt chặt. Còn về phần Kun, cậu không nghĩ rằng một con người lại chả có tí nào gọi là sợ hãi các thứ trước ác ma. Đã cứu lại còn thoải mái liên thuyên trên trời dưới nước trước mặt hắn. Đối với Kun, có lẽ may mắn và hạnh phúc là một thứ xa xỉ. Nhưng Lysithea thì khác, vì cứu Kun được xem như sắp đặt của định mệnh. Năng lực của cô khiến người khác gặp nguy hiểm, nhưng lại hoàn toàn miễn nhiễm với tiểu ác ma kia. Ở lại làm con của ta nhé. Đó là đề nghị không chút bao cô nào của bà cô cá tính ấy dành cho Kun. Câu chuyện sau đó thế nào thì anh em biết rồi đấy. Lysithea đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời tiểu ác ma. Tuổi thơ bất hạnh của hắn dần le ló chút ánh sáng của tình mẫu tử. Hắn được chơi đùa, ăn chung ngủ cùng, lại còn được câu cá bắn chim đắp người tuyết với mẹ nuôi. Đó là những việc Asta thường làm cùng với Juno và Shillelagh, hai con người một số phận, nhưng xung quanh họ vẫn luôn có tình yêu thương và sự đồng cảm của nhiều người. Lysithea gọi Kun là Liebe. Trong tiếng Đức nó có nghĩa là yêu thương. Đây có thể là cái tên do cô đặt cho cậu ấy. Đối với cô, Kun không chỉ là đứa con mà là một vị cứu tinh đã giúp cô thoát khỏi những vết thương trong quá khứ. Người phụ nữ hay cười này chắc chắn đã từng đau đớn rất nhiều. Tuy nhiên yên bình mãi thì lấy đâu ra phim để coi. Trong lúc đang vui vẻ bên mẹ, Liebe bất ngờ xuất hiện những phản ứng kỳ lạ. Từ một nửa cơ thể của cậu xuất hiện một hình bóng ác ma, đó chính là Lucifer, một trong những ác ma cao cấp nhất của Minh Phủ. Lucifer đã theo dõi Liebe và cũng nhận ra rằng ác ma có thể tồn tại ở nhân giới mà không cần lập khế ước với con người. Hắn quyết định sẽ nhập vào cơ thể mục tiêu, sau đó bày mưu tính kế nhằm mang cơ thể thật đến nhân giới, một nước đi cao tay của Lucifer. Đúng với những gì chúng ta đã nhận định trước đó, Lucifer cũng chỉ đang lợi dụng hắc tam mà thôi. Tuy nhiên tham vọng độc chiếm thân xác Kun của Lucifer đã thất bại. Lysithea ngay lập tức ôm lấy cậu nhóc. Cô quyết định bằng mọi giá sẽ không từ bỏ đứa con này. Trong hồi ức của cô ấy, hình ảnh người phụ nữ đặt cái nôi nhỏ xuống đất hiện lên. Không còn gì bàn cãi nữa, Lysithea chắc chắn là mẹ của Asta. Cô ấy vì không muốn con mình gặp nguy hiểm bởi năng lực hút cạn sự sống của bản thân, nên đã để cậu nhóc ở lại nhà thờ. Đó là một quyết định đau đớn khiến Lysithea luôn dằn vặt. Liebe không khác gì đứa con thứ hai và đã cứu rỗi linh hồn tổn thương của người phụ nữ ấy. Không có gì thiêng liêng bằng tình mẫu tử. Bất chấp tất cả, Lysithea quyết chiến đấu với Lucifer đến cùng. Trước đây nữ hoàng phù thủy đã nói Asta là một dạng đột biến và cậu không có gì đặc biệt cả. Nhưng việc Lysithea có thể hút toàn bộ ma pháp và sự sống của người khác đã lý giải cho sự đột biến của Asta. Và đó cũng chính là lý do vì sao Asta không có ma pháp. Dường như tiềm năng ma pháp của cậu nhóc đã bị dập tắt từ trong trứng. Vì không có mana nên cậu nhóc mới sống sót được ở trong bụng mẹ. Nói theo khoa học là tiến hóa để thích nghi với hoàn cảnh ấy anh em. Vậy là chúng ta cũng biết được Lysithea bỏ Asta ở nhà thờ trước khi gặp Kun. Đó là một khoảng thời gian đủ lâu để mẹ Asta có thể vượt qua cú sốc đó. Cũng có nghĩa là cuộc đảo chính của Hắc Tam ở Space đã diễn ra trước khi Lucifer xuất hiện ở nhân giới. Noel năm nay 15 tuổi. Tính cả thời gian Acer mang thai thì trận chiến giữa mẹ cô và Maggie cũng diễn ra vào khoảng thời gian Hắc Tam lật đổ Space. Có nghĩa là Magicula đến nhân giới trước Lucifer. Nhưng vì Lucifer là ác ma cao cấp hơn nên Magicula đã chấp nhận để hắn lãnh đạo. Điều đó cũng lý giải vì sao Lucifer tin tưởng rằng chỉ những ác ma có khế ước với con người mới có thể tồn tại ở nhân giới. Quay trở lại diễn biến 268, trước sự áp đảo bất ngờ của Lucifer, Lysithea ôm chầm lấy Liebe. Năng lực của cô nhanh chóng hút đi ma pháp của tên ác ma tàn ác kia và đẩy lùi hắn khỏi cơ thể đứa con. Nhưng trước khi biến mất, Lucifer đã kịp để lại một vết thương chí mạng xuyên qua người mẹ Asta. Hắn cũng nói rằng sẽ quay trở lại vì hắn ta có thể can thiệp vào các ác ma cấp thấp bất kỳ lúc nào. Có lẽ điều đó chỉ diễn ra với những ác ma chưa có khế ước với con người. Bằng chứng là Lucifer không thể can thiệp vào những ác ma của Nash hay can thiệp vào trận chiến giữa Dante với Asta trước đó. Rơi vào đường cùng, Lysithea quyết định dùng toàn bộ sức mạnh phong ấn con trai của mình vào cỏ 5 lá, cùng với một lời nói, một ngày nào đó con chắc chắn sẽ trở lại và lợi hại hơn xưa. Vậy là hình ảnh chúng ta chứng kiến ở chương 243 là hồi ức của Liebe chứ không phải Asta. Và một lần nữa sợi dây định mệnh giữa hai kẻ thất bại được nối lại với nhau. Lucifer là kẻ đã giết chết mẹ của họ. Hồi ức của Kun kết thúc, hắn trở lại thực tại với câu nói sốc như cơn lốc. Tất cả ác ma đều là cặn bã.
và hắn sẽ chiếm bằng được cơ thể Asta để tiêu diệt toàn bộ ác ma. Chương 268 chính thức kết thúc ở đây. 268 thực sự là chương rất hay, nhưng nó mang theo nhiều câu hỏi khiến độc giả bối rối về cốt truyện Black Clover. Đây là một bộ anime có cốt truyện rất logic và hiếm khi có lỗ hổng. Chính vì thế những câu hỏi sau sẽ khiến anh em phải suy ngẫm và chờ đợi Tabata giải thích. Đầu tiên, như chúng ta đã thấy, Lishita nhặt được cỏ 5 lá của Lich, đó là khoảng thời gian 16 năm trước. Tuy nhiên trong chương 205, Nero từng nói sau khi tỉnh lại, cô bé đã vượt qua quy luật thời gian canh giữ sách phép của Lich suốt 500 năm. Nero cũng từng nhận định cô không biết từ bao giờ sách phép của Lich xuất hiện một ác ma. Vì thế câu hỏi là tại sao Nero không biết cỏ 5 lá đã bị người khác nhặt được? Lẽ nào vì mải mê canh giữ quá mà ngủ quên lúc nào không biết? Hay Tabata đang muốn nói với người hâm mộ cuốn sách cỏ 5 lá mẹ Asta nhặt được không phải là sách phép của Lich? Câu hỏi thứ hai đó là ở đầu chương Kun đã nói rằng hắn không hề có ma pháp, nhưng tại sao sau khi bị phong ấn Kun lại có ma pháp? Thậm chí hắn còn được nhận định là có sức mạnh rất lớn nữa. Nguồn năng lượng ấy từ đâu mà ra? Có thể trước khi chết, Lishita đã dùng toàn bộ ma pháp cùng với sức mạnh hút được từ Lucifer truyền cho Kun. Có 5 lá là cuốn sách tượng trưng cho ác quỷ, cho sự tuyệt vọng và thù hận của con người. Vì thế rất có thể Kun đã ở trong cuốn sách hấp thụ năng lượng từ triệt quỷ kiếm và tích trữ hận thù từ những đối thủ Asta từng đối đầu để nâng cao sức mạnh. Câu hỏi thứ ba đó là tại sao Liebe lại có ngoại hình giống với Asta đến thế? Chính ngoại hình đó đã đặt ra muôn vàn hoài nghi về thân phận cùng cha khác ông nội giữa hai cô cậu. Điều đó có thể liên quan đến người cha của Asta cũng như cha của Liebe, hay nói cách khác, họ là anh em cùng cha khác mẹ. Bên cạnh đó, nếu Lishita là người đã sinh ra và nuôi dưỡng Asta, thì tại sao cô lại bỏ rơi cậu bé? Chẳng phải Asta vẫn an toàn khi ở bên cô hay sao? Câu hỏi cuối cùng đó là tại sao khi Charles Oxy nhặt được Asta và Juno ở nhà thờ, hai đứa nhỏ lại có trang phục và nét chữ giống nhau đến kỳ lạ? Đó là những nét chữ tạo cảm giác một người viết ra. Lẽ nào Lishita đã nhặt cả Juno về sau đó đem hai đứa trẻ đến nhà thờ? Điều đó không thể xảy ra bởi trong bức ảnh này chúng ta nhận thấy chỉ có một cái nôi, tức là Asta được đưa đến nhà thờ trước Juno. Và nếu có thể hãy gọi ngay một cuộc điện thoại đến Tabata nhé. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.